irritating here, so she has a lot of alveolar bone loss at number 21. Và chúng ta thấy ở cái mặt trong của răng 21 là do cái răng cửa dưới cứ cắn lên đó hoài cho nên là nó bị tiêu xương. So we have to extract the 21 Nên chúng ta không giữ được cái răng because there was no bones output. tại không còn xương nữa. Okay, always the treatment started the bite opening. Đầu tiên đó là chúng ta nâng khớp nữa. I gave him a removable type, Holy type anterior bite plate that was incorporated with some plastic teeth. Cái cụ nâng khớp phía trước và này là tháo lắp dạng Holy và có lắp răng giả cho bệnh nhân ở răng 21. And he has a business in China, and he returned 10 months later. Bệnh nhân có việc ở Trung Quốc cho nên đó là 10 tháng sau mới quay lại. So because of the business way, then he had to wear the braces very well, because without the braces, he has no teeth in front. Chúng ta thấy đó là tại vì cái này là có cái răng giả nên bệnh nhân đeo xi lắp, đồng thời là nó có cái lỗ ở đó. So when he come back after 10 months, you can see the huge amount of the biting of it can take place. Mình thấy là sau khi đeo xi lanh như vậy thì 10 tháng sau là đã có giảm một tháng sau đáng kể. So I'm a lover of anterior bite plate. Thầy rất là khoái cái phần nâng khớp trước đó. And in the very young patients, I give him the bite plate and the median screw incorporated. Ở những bệnh nhân mà nhỏ tuổi thì thường là sẽ cho nâng khớp trước và có cái nối rộng đường giữa. What is the advantage of the anterior bite plate for the adult patient? Chúng ta thấy nếu mà bệnh nhân lớn tuổi thì nó có cái lợi điểm gì khi mang vào nâng khớp trước? Number one, it raise the bite. Dĩ nhiên là nó sẽ mở khớp cho mình. So we can put in the bracket and the lower two. Rồi khi đó chúng ta có thể gắn cài răng ở dưới. And we can reorient the muscle that was collapsed. Chúng ta có thể là huấn luyện lại cho cái hệ cơ mà nó đã quen với cái chuyện đó là cái khớp cắn sau nó bị sụp. And as you know that this anterior bite plate, temporarily disocclude the posterior teeth. Bởi vì là một khoảng nâng khớp trước thì cái đằng sau nó không có chạm khớp. So it acts like a stabilizing splint. Như vậy nó sẽ có cái tác dụng giống như là cái máng mà duy trì. So it helps to the condyle go to their comfortable and stable position. Và khi đó cái bồi cầu nó sẽ đạt được một cái vị trí mà thoải mái và nó ổn định. So if there is any functional shift in centric occlusion, CO, if there is a CICO discrepancies, that the condyle goes back to their comfortable and more stable position, that we can judge where we should put the teeth. Nhất là những cái bệnh nhân mà nó có cái sự sai biệt giữa là cái đầu mũi tối đa với lại cái trung quan tâm á, thì khi mình mang cái này là cái đầu đầu cầu nó sẽ định vị lại ở cái vị trí mà đúng của nó, thì khi đó mình sẽ là tái đánh giá cái ca thôi. So in this situation, it's almost impossible to put on a bracket, especially OK bracket, because OK bracket is little bit bigger than small metal bracket. Rõ ràng là với cái khớp cắn như thế này chúng ta không thể nào gắn mắc cài, nhất là mắc cài OK, tại vì cái mắc cài OK nó hơi lớn, nó mắc cài thường tí. To use the clear bracket or aesthetic bracket, you need more bite opening before placing bracket. Nhất là nếu chúng ta muốn sử dụng những cái mắc cài thẩm mỹ á, thì chúng ta càng phải là mở khớp trước đó. So, in most of the cases, starting with some anterior bite plate or the removable expander called median screw is very useful. Chúng ta có thể là bắt đầu cái ca cho cách cho bệnh nhân đeo cái mặt phẳng nâng khớp trước hoặc là cái median screw. Yeah, usually I order the how long should I wear these braces? Then I answer that okay, it takes about 3 to 6 months. It depends on your cooperation. Thường mình nói với bệnh nhân đó là phải đeo từ 3 tới 6 tháng ha, tùy mức độ hợp tác nha. Anterior bite plate only about more than 6 months. Đây là chúng ta thấy là đeo cái nâng khớp mà hơn 6 tháng. But if you needed some expansion and medial screw incorporated, maybe 3 months enough. Nếu mà chúng ta có cần phải nới rộng theo cái chiều ngang thì có thể cho cái ốc nó rộng đường giữa thì có thể 3 tháng cũng đủ.
So in growing patient, the TMJ problem is not that much, issue, because the growth always change. But in other patients, always the condyle positioning is one of the issue that. Ở bệnh nhân còn đang tăng trưởng thì thường nó ít cái vấn đề có cái liên hàm, tại vì cái vùng đó nó thay đổi liên tục. Còn ở bệnh nhân mà người trưởng thành thì là chúng ta cũng khá thường gặp những cái vấn đề mà nó không có tương đồng giữa cái tương quan tâm với vùng tối đa. So instead of using any stabilizing splint for the diagnostic and therapeutic purposes, that if you need bite opening and if you do need some lateral expansion, that this kind of appliance before placing any bracket is very helpful and useful. Thế là trong những cái trường hợp mà chúng ta có thể là phải sử dụng cái máy mà để ổn định hàm đó, thì chúng ta có thể nghĩ đến cái này, tức là vừa kết hợp cái mặt phẳng khớp trước với lại cái ống nó rộng đường giữa. After obtaining the bite, then if there is some skeletal functional shift of the mandible, maybe you can decide whether extraction or non-extraction. Và trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có cái trường hàm chức năng đó, thì sau khi đeo một thời gian đeo cái này là cái hàm nó sẽ định vị lại, thì mình sẽ quyết định xem coi là có nhổ răng hay không. And this is when we can easily place the bracket. Cái này là mình đã có đủ chỗ để gắn mắc cài ha. Always after placing bracket, we started 16 eye type. Chúng ta bắt đầu bằng dây này tay 16. And up to 18 stainless steel. Chúng ta lên LS 18. Or 1725 night type. Hoặc là nay tay 17 hay 5. 1925 night type. Nay tay 19 hay 5. 020 stainless steel, 020 stainless steel. LS 020. It depends on the situation. As I told you, what it depends? Leveling or archwire level, entire dentition leveling. Nếu chúng ta dùng cái dây nào thì nó phụ thuộc vào là mình đang muốn cái mục đích đó là làm đều giữa hai răng hay là làm đều cái khung răng, thì có giải thích rồi ha. But my destination is 1925 stainless steel. Nhưng mà cái dây sau cùng của mình là nhắm đến đó là LS 19 hay 5. I don't want to deepen the bite anymore. Chúng ta không muốn cái này nó cắn sâu hơn. But I'd like to retract the upper dentition a little bit to reduce the overjet. Nhưng mà lại muốn là kéo lui cái khung răng trên để giảm cái độ cắn chìa. That's why I put a spur here like that and keep the line first parallel with the arch wire and to minimize the segmental rotation. Cho nên mình đã làm một cái hút lên trên kheo như thế này để cái đường tác động lực của mình đó là nó song song với cái là mặt phẳng nhai, thì khi đó là nó sẽ kéo lui răng, mình không có bị cực vô. So it was at the tolerant event, and this one is finally later on it was replaced with an implant. Và chúng ta thấy là hình là sau khi tháo mắc cài thì cái răng hai một sau đó là mình đang căng implant. Before and after. Hình trước và sau.